Nhanh nhá. Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu vào một cái bài cũng khá là quan trọng, đó là khi mà chúng ta đã lĩnh hội được toàn bộ tất cả những cái bài thiết kế về chữ về cơ bản rồi, thì hôm nay chúng ta sẽ làm một cái thiết kế, đó là thiết kế ra một cái tờ gấp, thiết kế một cái tờ gấp nhé, mọi người nhớ nhé. Và cái tờ gấp này chúng ta có thể liên quan đến ví dụ tờ gấp của một cái quán là chuyên gia làm về kem, các bạn có thể chọn về một cái thương hiệu kem nào đó tùy các bạn. Thì hôm nay thì mình sẽ đưa đến cho các bạn là cách thiết kế như sau. Việc đầu tiên là chúng ta sẽ chọn một cái khổ hình vuông, và với cái khổ hình vuông này thì mọi người nên lưu ý là chúng ta sẽ đánh cho nó một cái kích thước, bởi vì là khi thiết kế thì phải có kích thước nhất định, nên chúng ta sẽ ghi là một chiều là 21 và một chiều là 29,7. Xem quấn được không? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây một chiều là 210 và một chiều là 29,7, 297 rồi. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì đây chính là một cái khổ A4, mọi người nên lưu ý nhá. Và lúc này thì chúng ta sẽ thiết kế bằng cách như sau, là chúng ta sẽ chia cái này ra, bởi vì thường thường cái tờ gấp của chúng ta nó sẽ là gồm có 6 mặt, 3 mặt trước và 3 mặt sau. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị, đó là chọn vào object, chọn vào path và chúng ta chọn vào cái phần chia cái hình. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái phần chia rất là đơn giản, đó là chúng ta sẽ chia, đây là chia theo cột nằm dọc, thì trong trường hợp này thì chúng ta không nằm dọc nữa, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ chia theo cột nằm ngang nhá. Ok, sau khi chia cho cột nằm ngang xong thì chúng ta sẽ ok. Sau khi mà chúng ta đã chia xong, chúng ta ok. Các bạn nhìn này, sau khi mà chúng ta xong thì chúng ta sẽ quét qua tổng quan, và tất nhiên là chúng ta sẽ ra góc của biểu tượng và xoay nó đi. Và sau khi xoay thì các bạn đã có được một cái tiêu chí của 3 mặt trước, và lúc này chúng ta sẽ có được một cái thiết kế nữa, đó là chúng ta sẽ có được 3 mặt sau. Đấy, như này là chắc chắn là chúng ta làm rồi. Và sau khi làm xong thì thường thường chúng ta sẽ quy định là đây là mặt đầu tiên, đây là mặt sau, và đây là mặt kế tiếp. Thì thường thường mặt đầu tiên là mặt bìa của cái tờ gấp của chúng ta, nên là chúng ta thiết kế một cách phải kỹ lưỡng. Nên chính vì vậy mà trước khi thiết kế thì chúng ta vẽ là một cái ô vuông. Ở cái ô vuông này, nhớ một điều rằng là chúng ta phải đánh vùng kích thước. Đây là cái phần rất là quan trọng, đó là vùng an toàn. Nên là tất cả nội dung text của chúng ta nó sẽ căn, nó sẽ đều ra. Ví dụ từ đấy đến đây là sẽ là bao nhiêu cm thì chúng ta sẽ đánh vào 0,7. Chúng ta chọn vào transform, chúng ta chọn vào 9 cm, 9 mini thì chúng ta sẽ chọn vào số 8 chẳng hạn, enter như này. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ copy Ctrl C sang bên này, thì chúng ta sẽ nhấn Ctrl V. Sau khi đã làm xong thì mọi người hãy chọn cho nó một cái màu sắc làm sao cho nó phù hợp, và bắt đầu là chúng ta chọn là đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đây một cái thì căn sang trái và căn lên trên. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ copy sang bên này nữa thì chúng ta có được đối tượng số 2. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy xuống đây. Có nghĩa là đây là những cái biểu tượng ốc của chúng ta để chúng ta mà thiết kế thôi. Còn cái nội dung của thiết kế của chúng ta nó sẽ nằm trong cái phạm vi diện tích từ đây đến đây. Các bạn nhớ nhé, và tất cả nội dung text sẽ nằm trong đây, có là vùng an toàn. Nên sau khi làm xong rồi tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng đó và tích vào đây, thì tôi loại trừ, tôi chỉ lấy cái hình này thôi, còn hình này tôi để nguyên nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Sau khi làm xong tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng đó và ấn vào Ctrl G và ấn vào biểu tượng là căn chỉnh lại cho nó vào giữa của nhau. Thế xong. Bây giờ việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải thiết kế ra một cái về một cái thương hiệu về kem. Thì trước tiên là một thương hiệu về kem thì chúng ta cứ tạm thời chọn một cái màu sắc nào đó cho nó phù hợp. Thì lúc này chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào Ctrl O. Chúng ta tạm thời chúng ta mở một cái logo nào đó tùy thuộc. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Tôi sẽ search một cái biểu tượng về logo.
Sau khi xuất logo xong thì chúng ta sẽ kéo xuống kéo xuống kéo xuống. Ok, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào tiếp theo, chúng ta chọn vào đây. Đấy rồi, ok, chúng ta sẽ logo. Ok, chúng ta sẽ chọn tạo một cái thương hiệu kem nào đó. Tôi cứ lấy tạo một cái logo nào đó đi. Đây, mình sẽ lấy một cái logo nó như thế này. Close. Và lúc này thì khi mà chúng ta đã có được cái thương hiệu của logo rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đưa vào. Đây mình sẽ lấy một cái thương hiệu logo nó có thể là như thế này. Ok, chúng ta sẽ chọn vào logo, Ctrl C. Sau đó sang bên này thì chúng ta sẽ để vào đây và chúng ta cho thu nhỏ lại. Logo biểu tượng dưới thì mình sẽ để một cái tông màu rất là nhẹ nhàng, có thể là màu xanh này, và tất nhiên là những cái biểu tượng này thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng về màu hồng. Mình sẽ chọn những cái biểu tượng này đi. Ở cái màu hồng này thì mình sẽ sửa lại một tí, là nó có thể là chọn một cái nền gradient và có thể là như thế này. Và cái này thì mình sẽ chọn cái màu xanh của chúng ta là gradient tiếp, nhưng cái thương hiệu này thì mình sẽ thay đổi, là có thể là một cái biểu tượng là cái màu tím chuyển sang một cái màu tích túc. Ở đây thì mình sẽ chọn sang màu hồng. Sau đó thì cái phần phía dưới thì mình cũng sẽ thay đổi nó bằng cách là mình sẽ bỏ cái thuộc tính này đi, tích túc vào đây, và mình sẽ chọn một màu xanh nhạt chuyển sang một màu xanh nhạt hơn. Đó rồi, tiếp theo thì lúc này thì mình sẽ chọn vào đây. Cái phần này thì mình sẽ để một cái màu làm sao mà cho nó bắt mắt một tí đó. Chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh dương nha. Đó rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng rồi thì chúng ta sẽ chọn một cái thương hiệu của chúng ta chọn một cái kem. Chúng ta sẽ thay đổi cái tên của cái thương hiệu này. Kem CCC. Ok, sau khi mình đã có một cái thương hiệu kem CC rồi thì mình sẽ để vào đây và mình sẽ căn vào vị trí, cái này nó cần được đậm lên tí. Phải sửa một tí rồi. Sau khi làm xong thì cái phông chữ này mình sẽ nên chọn một cái phông đậm, và cũng có thể chọn một cái thương hiệu nó là nét chữ nó có thể là mềm thôi. Ok, mình sẽ chọn một cái phông chữ nét mềm. Rồi, mình có thể chọn một cái biểu tượng như này. Xuống dưới một tí nữa. Ok, sau khi làm xong chúng ta sẽ gom toàn bộ tất cả đối tượng này lại. Rồi, chúng ta sẽ quét qua, giữ shift quét qua, chúng ta sẽ chọn đây. Gom cái trên đi, Ctrl G này với nhau, cái dưới thì mình sẽ chọn vào căn giữa đối tượng đó. Nó hơi lệch một tí này các bạn, và lúc này mình sẽ để vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong toàn bộ đối tượng thì tôi ấn vào Ctrl G để bắt đầu thực hiện một thao tác. Bắt đầu là Ctrl trừ, bắt đầu đặt cái giá trị kem của tôi vào nằm ở vị trí này. Các bạn nhìn này, để ý này, khi đặt vào đây, đối tượng của chúng ta chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta căn giữa vào nhau thì lúc này logo chúng ta đã đặt được đây. Phần thứ hai, cái nền của chúng ta đã có rồi thì bây giờ chúng ta sẽ làm thế nào để cho nó tạo ra một cái cảm giác, thì tôi sẽ chọn một cái cảm giác, có thể là chọn một cái phông như sau. Đó là tôi sẽ chọn một cái pen, tôi tích vào đây một điểm, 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 tôi tích vào đây một điểm. Đó thì đây là một trong những cách mà tôi tạo ra hình của nó thôi. Tôi chọn một.
Và tất nhiên là trong quy trình khi làm các bạn nên lưu ý là tôi sẽ bỏ cái phần nét đi. Và cái hình này thì tôi tạm thời tôi để một cái màu cam để cho các bạn dễ nhìn hơn. Đó. Nào, đối tượng 1 và đối tượng 2 của chúng ta bắt đầu mới thực hiện một thao tác là chọn vào effect, chọn vào biểu tượng là distort transform và tôi chọn một cái thuộc tính. Các bạn nhớ nhé, đây là cái thuộc tính tạo ra đối tượng chuyển động ở đường viền. Và khi chuyển động đường viền này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó có rất nhiều trạng thái của chúng ta là tạo ra số lượng. Nếu mà tôi sẽ năn cho số lượng ít thôi. Và sau đó tôi chọn vào smooth để làm sao cho mềm. Mọi người nhìn theo số 2. Cái này thì mọi người có thể là tăng độ nông sâu của cái này nó ít thôi. Đấy, có thể có rất nhiều cách nhá. Cách thứ hai, nếu mà mọi người không thích cái này thì mọi người có thể dùng với thẳng trực tiếp với cái hình tròn, bởi vì hình tròn này tạo hình nó rất là dễ, thì mọi người có thể chọn như này. Đó. Và cái cấp độ này thì mọi người đã biết rồi, là chúng ta sẽ chọn một cái giải pháp, chọn vào effect, chúng ta chọn vào phần distort transform, rồi chúng ta chọn vào đây thì nó sẽ tạo ra cái ngẫu hứng của cái này smooth. Chúng ta sẽ lăn chuột xuống. Đó, mọi người nhìn thấy chưa? Cái phần tạo hình của chúng ta nó sẽ không được theo kiểu như bình thường nữa, mà nó có thể là như thế này. Đó. Và cái cấp độ này thì mọi người nhớ là cái số lượng zigzag của chúng ta đến đây, nhìn không ạ? Chúng ta sẽ ấn OK. Và lúc này thì mọi người sẽ để ý là tôi sẽ chọn một cái thuộc tính của cái khung bên trong, rồi tôi sẽ ấn vào Ctrl số 3. Object, chọn vào Ctrl số 3 là ẩn đi. Và Alt Ctrl 3 là hiện lên. Đấy, để mọi người hiểu rằng là chúng ta sẽ làm được cái điều này. OK. Rồi, sau khi đã làm xong được cái khung số 1 rồi, chúng ta sẽ thực hiện một thao tác thứ hai là chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl B và tự phóng to ra một tí nữa. Thì bạn yên tâm một điều rằng cái cấp độ này mình sẽ để là 50% để mọi người sẽ nhìn thấy là cái khung hình khi mà mình thiết kế to ra nó sẽ không theo cái biểu tượng số 1 của chúng ta, hoặc là thậm chí là chúng ta có thể xoay như này. Đó. Rồi chúng ta có thể chọn vào đây và chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì chúng ta sẽ phóng to ra. Và cái này thì chúng ta có thể xoay góc độ khác nhau. Đấy, thì có nhiều sự đan xen khác nhau, và tất nhiên nó tạo ra một cái hiệu ứng trên nha. Và sau khi mà đã tạo hướng, tôi thấy là những cái chồng lớp của nó cũng khá đẹp rồi, thì bắt đầu tôi sẽ chọn đối tượng số 1 và thực hiện thao tác là chọn vào object và phá vỡ định dạng của nó đi. Đó. Và tất nhiên là chọn vào kênh alpha để chúng ta trở về đối tượng thường rồi. Đối tượng 2 tôi cũng tương tự làm như vậy. Đó. Tiếp theo các bạn sẽ cũng chọn vào object và chúng ta lại chọn vào như này. Và sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó thì bắt đầu chúng ta mới thực hiện thao tác là chọn 1, giữ shift chọn 2 và chúng ta loại trừ bằng công cụ shift M. Xóa đi. Tiếp theo chúng ta chọn đối tượng 2 để chọn vào cái phần dưới này, chọn vào công cụ shift M tiếp theo, lần thứ hai tôi lại xóa tiếp theo. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đối tượng số 3, tôi chọn vào đối tượng này thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng shift M và xóa tiếp theo lần nữa. Thì mọi người sẽ thấy là cái khung hình của tôi đã tạo ra là như thế này. Và cái phần hình này thì chính là cái phần mà sau này tôi sẽ đặt cái vị trí này cho một cái tấm ảnh cho chui vào. Và tất cả những cái tiêu chí này thì tôi sẽ làm sao hả? Tôi sẽ chỉnh sửa. Một là chỉnh sửa, hai là các bạn có thể không chỉnh sửa bằng cách là bạn có thể cầm và bạn kéo lên đây và bạn có thể uốn nắn làm sao để cho cái chuyển động của bạn nó đẹp hơn. Thì tôi cũng không can thiệp nữa, nhưng còn đây là nó là sự ngẫu nhiên thôi. Các bạn nhìn nào, thiết kế là ngẫu nhiên. Đó, rồi OK. Sau khi mà đã chỉnh xong cái này thì các bạn có thể ở đấy một số cái mà nó không được như ý muốn thì mọi người cứ có theo hồ, có thể là ngồi chỉnh thoải mái luôn để làm sao cho cái thiết kế mình là đẹp nhất, cái bố cục chuyển động của mình đẹp nhất rồi. Rồi, sau khi đã làm được xong tổng quan được một đối tượng rồi thì bây giờ việc còn lại của chúng ta đó là gì ạ? Chúng ta sẽ thiết kế. Và thiết kế như mọi người biết rồi đó là gì? Chúng ta cần một cái logo trên đây. Ấn vào Ctrl Y dài. Và mọi người thấy rằng khi ấn vào Ctrl Y dài thì logo của tôi sẽ được xuất hiện ngay, bởi vì vừa tôi vừa tạo hình, bây giờ tôi phải cho lên trên bằng Ctrl Shift hoặc bằng tay phải và ấn vào biểu tượng là View và Ctrl Y dài tiếp theo lần thứ hai thì chúng ta đã có. Đây là cái khung hình của một cái tờ gấp đầu tiên, đó là mặt trước. Và sau khi đã có mặt trước xong thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi sẽ phải làm thêm một cái thao tác nữa, đó là gì? Bây giờ chúng ta làm thế nào để cho cảnh vào, tôi chọn File và tôi chọn vào Plate. Lúc này các bạn sẽ chọn đến cho tôi một cái ổ F, chúng ta chọn đến thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến thư viện ảnh, và cái thư viện ảnh của tôi thì tôi sẽ chọn đến cái phần kem. Không,
tôi sẽ chọn đến phần bánh ngọt đi. Quên mất trong cái phần kem bánh này thì nó sẽ có một cái hình khá là đẹp. Đây tôi sẽ chọn cái hình này. Đó, thì khi mà tôi đã có một cái hình bánh ngọt xong thì tôi sẽ cầm tôi kéo đây một cái thì bạn sẽ thấy là cái hình của tôi nếu mà tôi thu nhỏ ở đây. Đó, tôi sẽ đặt vào đây. Và nhìn thấy chưa? Và sau khi làm xong cái biểu tượng này tôi sẽ cho cái ảnh chui xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 là cái màu trắng của tôi, và cái chọn số 7 thì cái hình của tôi đã được chui vào và tôi sẽ thu nhỏ xuống một tí nữa. Đó, cái hình này tôi có được quyền tôi cho nó chui xuống một tí nữa, chui xuống một tí nữa để nó sẽ nằm giữa cái khung hình của tôi một cách đẹp nhất. Đó, ok. Và các bạn sẽ thấy nhìn thấy một cái bánh của tôi rồi, nhưng cái phần phía trên của tôi nó bị sao ạ? Nó không được nhìn như ý muốn lắm. Thì ở đây người ta có hai cách. Cách thứ nhất là bạn sẽ chọn cả khung hình này, dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào đây thì cái khung hình thủng chỗ này này nó sẽ mang cái màu chỗ này nên sẽ tích vào đây cái nó sẽ đúng cái màu này. Mọi người nhìn thấy cái hình này chưa ạ? Alo. Rồi cũng tương tự như vậy thì tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ phóng to lên. Tôi có thể design nó to lên một tí để nó lẫn phần phía trên nó ít thôi. Ok, như này tôi nghĩ rằng như này nó cũng sẽ hợp lý. Và phần phía trên này mọi người đã thấy rằng cái phần này nó chúng ta đang thiếu rất nhiều, nên chính vì vậy mà chúng ta có thể chơi có hai cách. Cách thứ nhất là bạn sẽ làm cái việc như sau là xử lý cái phần vết này nó không được đẹp lắm bằng cách tôi sẽ tích đúp vào bên trong của hình này, tôi vẽ một biểu tượng về một cái khung hình. Đấy, các bạn nhìn thấy tôi vẽ khung hình này chưa? Và sau khi vẽ khung hình này xong thì tôi sẽ thực hiện một cái thao tác là effect, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur. Để làm gì? Để chúng ta thực hiện một cái thao tác làm nhòe. Đó thì các bạn sẽ thấy là cái cảm giác nó chuyển êm vào nền, đấy là chuyện đương nhiên mà chúng ta làm rồi. Đó, ok thì bạn nhìn này, tích đúp màn hình. Các bạn có thấy là tôi đã làm xong cái điều này chưa? Và các bạn có thấy rằng là tại sao tôi chọn cái bút cục này không ạ? Bởi vì cái bút cục này nó liên quan đến việc là cái giống như cái đĩa này. Các bạn nhìn thấy cái đĩa chưa? Alo. Alo. Alo, cả nhà có nghe được không ạ? Vâng. Rồi nha. Mọi người nhớ là trong quy trình tắc về thiết kế từ lúc là chúng ta cái bố cục của chúng ta có thể là đi theo những cái hình của chúng ta nữa, là hình của chúng ta không cái đĩa sự chuyển động như thì tôi cũng làm chuyển động. Và lúc này tôi thực hiện một thao tác như sau là tôi sẽ chọn một cái biểu tượng hình tròn và tôi vẽ vào đây. Mọi người có thể chọn một cái biểu tượng như sau là màu trắng, Y ngắn chỉ vào đây một cái. Đó. Thế là mọi người có một cái hình màu trắng, và cái hình màu trắng này nó chỉ là sự trang điểm cho thiết kế của chúng ta thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ vẽ thêm một vài cái hình nữa là chọn vào đây và tôi sẽ gõ với cấp độ opacity bằng 60%. Đấy, làm thiết kế từ lúc nó phải là như thế này. Y ngắn chỉ vào đây là có thể là màu vàng, và cái nét bên ngoài thì tôi sẽ mất bỏ đi. Đó, sau đó thì bạn có thể phóng to lên. Đó, tạo ra những cái bản thiết kế mà có những cái hình nó sẽ khác biệt. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng rồi thì bắt đầu tôi sẽ liên quan đến phần trang trí làm sao cho nó đẹp lên. Tôi sẽ chọn đối tượng 1 này, tôi sẽ kéo ra ngoài. Đây các bạn nhìn tôi sẽ kéo ra ngoài. Và cái công đoạn là tôi cho một cái hình chui vào một cái hình khác, thì bây giờ tôi sẽ chọn là chuột phải, chọn vào biểu tượng là cho nó chui ra để tôi lấy khung. Thì bạn nhìn tôi tích vào đây một cái, tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là tôi vứt bỏ cái này đi, tôi vứt bỏ cái này đi, đây tôi vứt bỏ cái này đi. Thì các bạn có thấy là tôi có một cái khung này không ạ? Alo. Với một cái khung này thì các bạn nên để ý cho một tí là tôi sẽ dùng cái công cụ C, và công cụ C này tôi chỉ cần chỉ vào đây một cái, tôi chỉ vào đây một cái. Thì cái công cụ C là có tính năng là nó biến cái nét liền của đối tượng ấy trở thành những nét rời, thì nó sẽ tách hai phần cho các bạn. Nó sẽ tách hai phần. Phần thứ nhất là ở đây là phần đi, phần này thì tôi sẽ shift x thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó trở thành một cái viền. Và cái viền này bạn được quyền nhé, bạn được quyền bạn chọn vào đây cho tôi. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là ở đây tôi có một cái viền rất là trắng. Các bạn nhìn thấy cái viền trắng này của tôi chưa? Viền trắng này các bạn có thể tăng giá trị lên, có thể là số 2 hoặc số 3 gì đấy, cái viền trông nó sẽ sắc nét như này. Và cách thứ hai nữa là bạn không muốn cái viền này nó là màu như này thì bạn có thể được quyền chọn những cái màu khác. Ví dụ chúng ta có thể chọn Y ngắn và chúng ta chọn thẳng vào đây để lấy cái màu nâu của nó. Mọi người nhìn thấy màu nâu chưa? Và cái màu nâu này tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào giá trị này chỉ là số 1 thôi. Đấy, số 2 đó. Đấy, mọi người nhìn thấy cái màu nâu của tôi chưa? Với cái màu nâu này các bạn chỉ cần hạ thấp trọng tâm xuống, kéo thành hai phần cho tôi.
Thì đây là cái phần hình số 2, tôi gõ vào đây giá trị rơi tầm khoảng 20. Mọi người sẽ nhìn thấy 20% là rất là mờ. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn cái cấp độ của nó chỉ rơi tầm khoảng 1 thôi. Đó, mọi người có nhìn thấy cái này chưa? Và lúc này chúng ta sẽ học một cái chiêu rất là mới, đó là cách nha, cách chuyển từ một hình sang một hình khác. Và cách như sau, đó là tôi chọn ở hình 1 này, giữ shift chọn hình 2 này nha, các bạn ghi này, cách chuyển từ hình 1 sang hình 2 bằng cách chọn vào hình số 1, giữ shift chọn vào hình số 2, chọn hai hình đó. Sau đó chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào phần blend và chúng ta chọn vào Ctrl Alt B. Ctrl Alt B. Ctrl Alt B là chuyển từ hình 1 sang hình 2, và khi mà tôi tích vào đây một cái thì tự nhiên nó có một cái hình ở giữa. Các bạn nhìn thấy hình ở giữa tôi mà. Đó. Và để muốn chỉnh cái cấp độ chuyển từ hình 1 sang hình 2 bằng nhiều hình hay là ít hình thì chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào phần blend, chúng ta chọn vào phần blend option, nhìn thấy không ạ? Và khi tôi tích vào đây một cái thì nó có một cái bảng này. Đó. Và cái bảng này cũng tương đồng với giá trị là khi tôi tích vào cái công cụ, đó là công cụ blend tool, là công cụ V kép, thì bạn chỉ cần tích vào đây một cái thì ngay tức nó cũng ra. Và ở đây nó sẽ có sự chuyển giao cho các bạn, đó là chuyển giao theo hệ màu, chuyển giao theo số lượng và chuyển theo khoảng cách. Thì chúng ta sẽ chọn số lượng như này nhé. Bạn nhìn thấy số 1 không? Tôi tăng giá trị lên bằng cách là tôi sẽ lăn chuột cái thành số 2, tôi lăn chuột số 3, lăn chuột số 4, tôi lăn chuột số 5 và tôi lăn chuột số 6. Ok, mọi người có nhìn thấy cái điều này không ạ? Ok, và mọi người sẽ thấy rằng là hồi xưa thì chúng ta cứ học là cứ cách chuyển độ từ 50, 30, 20, thì bây giờ không. Cái phương pháp này chúng ta sẽ làm một phát là chuyển độ rất là đều từ trên xuống dưới, và trông nó rất là mềm mại, mượt mà. Đó, và sau khi làm xong tôi ấn ok. Thì lúc này cái câu chuyện của chúng ta nó sẽ làm sao? Tôi tạo ra một cái khung hình thiết kế trông nó rất là bắt mắt. Mọi người nhìn thấy không ạ? Rồi. Sau khi mà làm xong đến đây xong thì chúng ta sẽ phải làm thêm một cái thao tác nữa là bây giờ chúng ta sẽ thực hiện một cái thao tác là tạo bóng cho cái khung hình bên trong. Đấy, khung hình xong rồi, bây giờ chúng ta tạo bóng thôi. Tạo bóng bằng cách nào? Tôi chọn cả cái khung hình này, tôi tạo bóng là bóng bên trong bằng cách là tôi chọn vào effect. Các bạn nhớ nhá, chọn khung, sau đó các bạn chọn vào style và chọn vào inner ground. Inner ground là chính là làm bóng bên trong. Và khi tích vào đây thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi sẽ xuất hiện ra một cái bảng. Và cái bảng này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái viền này, các bạn có nhìn thấy không ạ? Nó phải tự phát sáng này. Nếu tôi tăng giá trị này lên được không ạ? Thì các bạn sẽ thấy là càng ngày nó càng sáng. Thì càng ngày càng sáng. Và càng ngày càng sáng thì bạn có thể tăng cái giá trị này lên, độ lan tỏa của cái bóng này. Bạn nhìn thấy lan tỏa của cái bóng chưa? Alo, mọi người có nhìn thấy không ạ? Nhưng lúc này chúng ta đang dùng hòa trộn là hòa trộn sáng ảnh. Còn nếu mà chúng ta là hòa trộn tối ảnh thì sao? Thì câu chuyện của chúng ta chọn là multi. Và phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ phải chọn một cái tương đối về màu sắc. Ví dụ tôi chọn một cái màu như này thì mọi người sẽ nhìn thấy là cái khung hình này chúng ta đậm lại nhá. Mọi người có nhìn thấy đậm lại không ạ? Và cái đậm này tôi chỉ có vào đây giá trị rơi tầm khoảng 30% thôi. Nhìn không ạ? Và tôi ấn ok thì các bạn sẽ thấy là cái khung hình này nó có tối nhưng nó không quá tối là được rồi. Thế là tôi đã tạo ra một khung hình cho một cái góc của tôi như này. Tiếp theo cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chọn vào vị trí thứ hai của cái hình này của tôi. Tôi chọn một cái thuộc tính như sau, đó là chọn vào effect, chọn vào style và chọn vào inner ground. Lúc này các bạn sẽ thấy là đây là màu đậm, nhưng lúc này tôi sẽ thay đổi đó là màu sáng, và cái này thì tôi sẽ chọn vào giá trị đó là màu trắng. Mọi người sẽ nhìn thấy là cái này là lan tỏa của tôi không để nhiều nữa nha. Ok, chúng ta sẽ tăng cái blue lên là số 1. Và cái biểu tượng này thì tôi sẽ để là một cái hòa trộn overlay, thử xem mọi người có thấy nó có được không nhé. Overlay. Và cái này thì tôi cũng để overlay. Rồi cái này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu, nếu không thì chúng ta sẽ chọn một cái màu hơi hơi sữa một cái. Rồi cái này tôi cũng chọn một cái màu nó hơi sữa.
Ok, thì lúc này các bạn sẽ thấy là tôi sẽ quay trở lại cái hiệu ứng của cái đối tượng này bằng cách là chọn vào cái apparent. Các bạn nhìn này, để muốn quay hiệu ứng lại cái vừa rồi tôi chọn vào effect, tôi chọn vào biểu tượng là cái style và tôi chọn vào cái inner ground, thì bằng cách là các bạn chỉ cần chọn vào hình, sau đó bạn chọn vào apparent, chính là cái biểu tượng hình tròn có dấu chấm nét đất xung quanh, sau đó bạn sẽ chọn vào tích đúc vào đây là effect đây, thì bạn sẽ thấy là opacity lúc này tôi đặt là 100. Thì các bạn có thấy là chỗ này nó sẽ có phát sáng ở viền không, và lúc này tôi tăng cái viền lên đây ạ, đến ok. Thế tôi có được cái hình, các bạn có nhìn thấy cái phát sáng này chưa? Và cái phát sáng này thì ví dụ nếu tôi thử thay vào màu trắng xem nó có được không. Nào bây giờ chúng ta sẽ thay đổi màu trắng nhá. Và cái hình này thì tôi sẽ để là dạng không phải overlay nữa, xem là nó có đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi nó phát sáng cái cạnh không ạ? Nhìn chưa? Và nếu mà các bạn thấy là cái hình này nó khá là tốt rồi thì bạn được quyền hãy mang cái này vào cái graphic style để đỡ phải làm lại. Các bạn nhìn này nha, cái này là chúng ta dùng hiệu ứng này, effect này, chúng ta dùng qua cái phần style này, chúng ta chọn vào inner ground này, và sau khi mà chúng ta điều chỉnh là thấy ngon rồi, mà cái hiệu ứng này ngon quá, thế là chúng ta sẽ chọn vào nó luôn, chọn vào biểu tượng graphic style và chúng ta kéo thẳng trực tiếp cái hình này vào đây nha. Các bạn nhìn này, tôi kéo vào đây, thế là tôi có hiệu ứng rồi. Các bạn nhìn hiệu ứng này chưa? Thì lúc này cái hình dưới thì chúng ta không cần phải làm gì hết, chúng ta chỉ cần tích vào đây thôi, hiệu ứng chúng ta cũng giống như trên. Các bạn thấy không ạ? Nên là chúng ta sẽ làm rất là nhanh, và cái cường độ này thì chúng ta sẽ giảm độ xuống để cho nó trầm hơn. Đó, thế là chúng ta có một cái hình trang trí. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ kéo xuống đây để có một hình trang trí tiếp theo. Ok. Rồi thì sau khi mà đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng của phần phía trên của chúng ta thì bắt đầu chúng ta sẽ chuyển xuống phía dưới. Thì đối với cái phần hình phía dưới này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng đó là gradient. Và tất nhiên cái gradient này của tôi thì nó có cái hương vị là chúng ta có thể chọn theo tông tím hay tông vàng tùy theo. Lúc này tôi sẽ chọn vào gradient. Và với gradient này thì các bạn nhớ là tôi sẽ tích lũy vào biểu tượng đó và tôi chọn một cái tông màu, ví dụ bạn chọn cái tông màu đậm hay tông màu đậm hơn, sau đó bạn tích vào tông màu thứ hai thì bạn sẽ chọn tông màu như này. Thì lúc này sau khi làm xong bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng là bóng, nó là bóng hình tròn thôi, nhìn không ạ? Thì cái tông màu của chúng ta sẽ được như này. Còn nếu mà các bạn có thể thích sáng hơn thì bạn có thể chọn ra tông nó hơi vàng, nó có thể như này. Và cái phần hình bên này thì chúng ta sẽ chọn nó sáng hơn, có thể là như thế này một cái, và bên này thì chúng ta sẽ chọn là hơi cam tí. Đó nha, có rất nhiều kiểu để chúng ta lựa chọn. Và sau khi lựa chọn xong thì chúng ta bắt đầu là đã cái phần chính của chúng ta đã ổn rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ ghi một cái biểu tượng là menu hay thực đơn gì đó, chúng ta sẽ menu Ctrl A. Ok, sau khi đã có chữ menu xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chữ dòng chữ đến đây, và cái phông chữ thì mọi người hãy chọn cho tôi một cái phông chữ nào nét nó dày thôi, nét nó dày, và cũng có thể là chọn cái phông chữ này nét nó mềm thôi, mọi người có thể chọn lựa như vậy. Ok, chúng ta sẽ chọn vào UTM lại một tí nữa. Ở cái này tôi sẽ tích vào đây một cái, tôi sẽ chọn vào đây. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ nó có thể là nét, tôi chọn một cái phông chữ nào nét như thế này đi. Ok, chúng ta chọn vào đây. Chọn một cái phông chữ nét nó dày đi một tí để cho mọi người dễ nhìn được cái hiệu ứng mà tôi đang làm. Và lúc này các bạn sẽ thấy rằng tôi sẽ chọn là cái tông màu thì màu sáng, thì mọi người sẽ thấy là nó rất là dễ nhìn. Chúng ta có thể chọn lại một tí nữa cái phần phông chữ của chúng ta đây. Với cái hiệu ứng như này thì tôi muốn dùng cái hiệu ứng màu của graphic style, thì tôi tích vào đây một cái thì nó cũng mang được cái tiêu chí của tôi lựa chọn. Và lúc này tôi chỉ cần thay đổi một cái màu thôi thì mọi người sẽ thấy là cái nó hơi bị lớn, thấy không?
Và nếu mà mọi người thấy lớn như này, mọi người có thể chơi trò mà là thấy ơi vậy thì em cũng không muốn nó theo hiệu ứng cũ đâu, thì chúng ta có thể tự tạo ra một cái hiệu ứng của chính chúng ta bằng cách như sau. Ví dụ tôi sẽ chọn đây là màu vàng, tôi chọn vào effect, tôi chọn vào biểu tượng là style và tôi chọn vào inner ground và bắt đầu tôi thực hiện là cái bóng này hơi lớn, tôi sẽ xuống. Mọi người nhìn thấy cái bóng của tôi chưa? Alo, alo. Và cái này các bạn có thể chọn lựa giá trị là không phẩy bao nhiêu đấy, tùy vào mọi người. Ví dụ như là chúng ta đặt là 0,5, enter. 0,5 hình như nó hơi lớn. Ok, chúng ta sẽ tích đúc vào đây. 0,5 enter. Hơi bé, tích đúc vào đây, chắc là nên 1 thôi. Rồi, sau khi đã xong thì các bạn sẽ thấy là một cái chữ của chúng ta phát sáng bên trong và có hiệu ứng. Sau khi làm xong cái biểu tượng này thì tôi sẽ đặt một cái phần đặt ở đây, và câu chuyện của chúng ta là tôi sẽ làm copy là một cái chữ thứ hai và tôi làm mất hiệu ứng đi bằng cách tôi sẽ chọn là biểu tượng effect. Với cái biểu tượng này thì mọi người đến để ý là chúng ta mất hiệu ứng của effect bằng cách là tích vào cái biểu tượng thùng rác và tự khắc cái này nó cũng mất luôn. Và bây giờ tôi đã có một cái chữ bình thường, Tuấn và Ctrl Shift O để trở thành đối tượng thường. Lúc này mọi người nên để ý là khi chúng ta sẽ có đối tượng thường rồi thì chúng ta sẽ chọn vào các object và chúng ta sẽ thực hiện một thao tác đó là path và chọn vào offset path. Thì với cái offset path như này thì các bạn sẽ thấy là tôi lăn chuột xuống, mọi người sẽ thấy là cái kích thước của chúng ta nó cái này lớn lên mà có sự song song mà. Alo, alo. Được. Rồi sau khi đã chọn xong cái này xong mình nhấn ok này thì lúc này mình có một cái khung hình bên ngoài của cái chữ này, mình sẽ cắt giao cả hai này để tạo ra một cái viền to hơn so với cái chữ menu này của chúng ta bằng công cụ Shift F7. Chúng ta cắt giao này, và sau khi cắt giao thì nó trở thành hình rồi, bạn nhìn lên nó là hình này. Và tất nhiên cái này để làm gì? Để chúng ta ấn vào Shift X để làm gì? Để lấy viền thôi. Mình nhớ nhé, chúng ta chỉ lấy viền thôi chứ không phải là chúng ta làm để làm lấy chữ. Phần đó đâu ạ? Đó, mọi người nhìn thấy cái viền chưa? Alo. Đấy thì đây là một trong những cái cách thức mà để mọi người có thể làm. Thì có nhiều người thì bảo là thích làm như này là được rồi. Còn có những người bảo là thích là em chọn một cái màu nó trắng và em muốn dùng một cái màu trắng và em dùng hòa trộn có được không? Overlay thì cũng như nhau, các bạn nhìn nhau ạ. Và chúng ta có một cái chữ dành cho cái menu của chúng ta một cách hợp lý hơn. Sau đó sau khi làm xong rồi chúng ta sẽ vẽ một vài cái biểu tượng hình chấm, và cái này thì chúng ta sẽ chọn graph style, thích vào đây một cái, chọn một cái màu đó là màu trắng chẳng hạn. Ok, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn một cái màu vàng, và cái này thì tôi sẽ dùng cái hòa trộn thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng này nhỏ hơn, sau đó chúng ta sẽ chọn một cái to hơn, thì ngắn chúng ta chỉ ở đây để lấy màu. Thì nó có rất nhiều những cái trạng thái để bạn có thể làm. Sau khi đã có một cái menu cho một cái này thì chúng ta sẽ có cái phần phía dưới là mô tả cho phần cửa hàng, thì nó là chúng ta chọn vào Alt Control chúng ta Alt Control 3 để hiện cái lưới này, bạn nhìn không? Lúc này cái text của chúng ta là sẽ được vào đâu ạ? Chúng ta sẽ gõ một cái biểu tượng đây, địa chỉ điện thoại, chúng ta sẽ tích vào. Tôi sẽ gõ một cái địa chỉ như này. Chúng ta sẽ địa chỉ blog 2 chấm số 1 và email. Đấy, các bạn có thể để lại giống như một công ty ấy, ví dụ như Khánh Còng rồi có. Tiếp theo các bạn có thể để lại số điện thoại, hai chấm chúng ta ghi 0903232722. Ok, ví dụ tôi đưa ra 4 cái tiêu chí này và cái text này thì tôi sẽ chọn là giá trị rơi tầm khoảng số 8. Text tôi để rất là bé thì các bạn sẽ thấy là ở đây là text tôi để tiêu đề đây. Mọi người có thể ấn vào biểu tượng căn giữa bằng Ctrl Shift C. Mọi người còn nhớ Ctrl Shift C không ạ? Alo.
chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta căn vào giữa nhau, thế là chúng ta có được hình này, và hình này thì chúng ta sẽ kéo thấp xuống để nằm trong khu vực an toàn. Mọi người nhìn thấy chưa? Và sau khi đã làm xong này thì chúng ta lại ấn key bằng Ctrl 3 đó, và cái text này thì mọi người nhớ là chúng ta sẽ để là một cái màu trắng. Nếu mà chúng ta thấy rằng là cái hình này của chúng ta nó quá dài, hoặc là cái email này của chúng ta quá dài mà cái Ctrl 3 chúng ta hiện lên như này, mà chúng ta có thể để ngang mấy cái tiêu chí, thì mọi người cũng có thể thử xem là chúng ta có thể để như này được không. Phẩy này, cách ra đó, và cái này thì tôi sẽ kéo dài từ bên này sang bên này, và cái này tôi sẽ kéo dài từ bên này sang bên này, được không? Đó thì trông nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Ok, chúng ta sẽ chọn một biểu tượng Ctrl 3 ấn cái phần dưới đi, Ctrl 3 phần dưới đó. Và sau khi mà đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó, thì bây giờ mọi người chỉ việc làm sao gạch chân. Có nhiều người thì bảo là thầy ơi cho em gạch thêm một cái chân này nữa để nó tách biệt giữa cái phần 1 và phần 2 được không? Ok, thì mọi người gạch thôi. Chúng ta chọn màu trắng và chúng ta ấn Shift. Lúc này cái biểu tượng chúng ta đã làm xong rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây và thực hiện thao tác là chọn vào chốc, chọn vào biểu tượng là nét đứt. Cái này thì tôi sẽ chọn số 2 để nét đứt nó gần nhau một tí. Thì đây là cái phần chính mà tôi đã làm xong cái phần đầu tiên, đó là trang bìa. Ok, mọi người hiểu cái này chưa đã? Đó, để muốn làm ra một cái thiết kế một cái mặt bìa mà trông nó dễ nhìn thì chúng ta cũng phải rất là tốn công, chúng ta phải mất thời gian chúng ta làm. Rồi chuyển sang phần thứ hai của chúng ta là gì? Tôi sẽ thích vào đây, tôi ấn vào biểu tượng y ngắn, tôi chỉ vào đây lấy tông màu. Đây là mặt sau. Và mặt sau này thì tôi sẽ có một cái biểu tượng như sau, là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl, tôi sẽ lấy một cái logo, tôi sẽ để chỗ này. Và cái biểu tượng này thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi sẽ dùng một cái biểu tượng, một cái hình tròn, tôi đặt ở vị trí giữa của đối tượng đó. Và cái hình này thì tôi sẽ để là một cái màu sáng hơn để tôi sẽ đặt logo của tôi. Đó, các bạn nhìn thấy hình của tôi chưa? Lúc này sau khi làm xong được cái biểu tượng này xong thì tôi sẽ chọn một cái thao tác là chọn 1, chọn 2 và tôi thích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ căn vào giữa. Tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào đây, tôi căn vào giữa luôn hình thứ hai. Thế là con logo. Và cái hình này thì tôi chia sẻ là tôi sẽ chọn vào biểu tượng này, tôi có thể chọn vào cắt vào cái biểu tượng về hình tròn, nên tôi sẽ vẽ vào đây, tôi cắt vào cái hình tròn như này với tỷ lệ như này. Chọn 1, chọn 2 và tôi thực hiện một thao tác, đó là tôi sẽ cắt dao loại trừ phần thừa đi bằng công cụ Shift M tính loại trừ. Ở cái phần này thì tôi sẽ chọn vào vị trí số 1, vị trí số 2 cho nên trên tất cả. Đó. Sau khi mà đã làm xong cái biểu tượng này thì tôi sẽ đổ một cái màu trắng, và cái hình này thì tôi sẽ bỏ cái nét đi. Đấy, lúc này thì các bạn nhớ là chỗ này thì chúng ta có thể tha hồ là chúng ta sẽ vẽ đường cong hay cái gì đó tùy mọi người, hoặc là mọi người có thể lấy cái này copy sang hay là như nào đó. Nhưng cái phần này thì tôi sẽ làm mất phần hình đi. Ví dụ các bạn sẽ nhìn thấy làm mất phần này đi, ấn vào Ctrl C và Ctrl B là copy xuống dưới và tôi phóng to. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu cam để mọi người biết rằng là tôi đã làm xong. Tôi chọn một cái màu cam, mọi người nhìn thấy cái màu cam này của tôi chưa? Và cái màu cam này bắt đầu tôi mới thực hiện là chọn 1, chọn 2, tôi sẽ thu nhỏ tất cả hai lại, thì tôi sẽ tạo ra sự trang trí. Đây ạ. Cái phần này tôi sẽ lấy một cái hình ảnh ở trên mạng, tôi nên kiếm một cái bản đồ, nên là tôi sẽ lên trên mạng, sau đó vào Google, xong rồi search một cái bản đồ giống như là chúng ta địa chỉ để mọi người có thể xem được là cái địa điểm tôi ở đâu. Đó, chúng ta chọn vào Maps. Sau đó thì chúng ta chọn về hình ảnh thôi. Thì nó rất là nhiều bản đồ nên tôi sẽ thích tạm thời một cái bản đồ nào đó, để ví dụ đây là các vị trí chi nhánh hoặc là cửa hàng của tôi sẽ chọn một cái vị trí cửa hàng, được không ạ? Rồi, ok, chúng ta chọn tạm một cái đi. Sau khi đã chọn xong thì tôi sẽ ấn vào sao chép là copy, sao chép cái hình ảnh, và sau đó thì chúng ta sẽ quay trở về cái màn hình của chúng ta thôi. Thì lúc này chúng ta ấn vào Ctrl V, các bạn sẽ nhìn thấy cái bản đồ tôi cho xuống dưới tất cả, chọn cái tổng số 2 và Ctrl số 7. Lúc này tôi đã có một cái bản đồ rồi, chúng ta sẽ thu nhỏ cái bản đồ này để cho nó chi tiết nó tốt hơn. Đây là các chi nhánh mà tôi sẽ, cái cửa hàng của tôi sẽ có được nhìn qua cái bản đồ đó, và tất nhiên là chúng ta phải vẽ lại.
Tiếp theo sau khi mà đi đến đây xong thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây tôi có một cái đường, tôi cần một cái độ đậm nữa cho thiết kế nên tôi sẽ chọn vào file, tôi chọn ở đây. Đó, mọi người có thể chọn vào đường cong bên này hoặc đường cong bên này, nếu tùy thích thì mọi người có thể tạo ra những cái biểu tượng đường cong đó. Đó, tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và lại dùng cái công cụ đó là Shift M và chúng ta sẽ loại trừ. Và lúc này cái phần trắng của tôi đang ở trên, tôi cho xuống dưới bằng Ctrl và xuống dưới một lần nữa. Và lúc này các bạn chỉ cần gõ cho tôi cái tiêu chí là số 50 thôi, thì lúc này chúng ta cũng có một cái hình là có sự chuyển độ. Đấy, mọi người biết không? Thiết kế một cái sự chuyển độ nó cũng phải như thế này. Và tiếp theo nữa thì mọi người sẽ thấy một cái nét của chúng ta nó làm cái này đúng không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên và tôi sẽ phóng cho mọi người sẽ xem. Mọi người tôi ấn Shift X thì tự tất cả trở thành viền. Mọi người nhìn thấy cái viền tôi chưa? Và cái viền này các bạn có thể để cho nó đậm hơn cũng không vấn đề gì, để cho mọi người nhìn thấy tôi đã tạo cái viền. Và cái viền này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B, tiếp theo một lần nữa tôi sẽ thu nhỏ ra ngoài. Và cái cấp độ này tôi sẽ để là 10. Thì vừa rồi chúng ta học được cái này đúng không ạ? Chúng ta chọn 1, chọn 2, ấn vào lệnh Object, chúng ta chọn vào biểu tượng là công cụ về Blend và chúng ta chọn vào Ctrl B, thì cái hình này nó sẽ chuyển độ ra như này. Và tương tự như vậy tôi tích đúp vào công cụ với kép. Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn sẽ thấy là tôi tăng cái này lên thì tôi đã có một cái sự chuyển độ của logo rồi. Logo tôi đã được ở đây. Đó, thế là cái mặt sau của tôi này đã được làm xong thiết kế. Và lúc ngoài tôi sẽ đẩy cái đối tượng này lên này. Đây là cái phần text mà tôi đã làm. Với cái phần này thì các bạn sẽ ấn vào Alt Ctrl 3 để thứ nhất là chúng ta có thể tích vào đây và chúng ta sẽ đặt vị trí này sang bên này để lấy được cái tiêu chí là căn. Và cái này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl Shift N là căn sang trái. Tôi sẽ ghi là xuống dòng. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ ấn vào đây, ấn vào Enter này. Cửa hàng 1. Ok, chúng ta sẽ từ đây, chúng ta sẽ đưa vào đây rồi chúng ta sẽ kéo xuống đây. Chúng ta sẽ copy cái này. C, chúng ta sẽ có khoảng 3 cửa hàng chẳng hạn. Cái này thì tôi sẽ để khoảng cách nó xa ra. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ ấn vào đây. Này tôi cũng để cái đó. Và sau khi làm xong thì cái này tôi là ấn vào Ctrl 3. Ctrl 3 là ẩn đi. Cái hình này tôi sẽ đẩy xuống để làm sao nó cân đong đo đếm đúng bằng cái hình phía dưới của tôi. Là các vị trí nhé. Cái này tôi ấn vào Ctrl số 3 để là tắt đi. Đó. Và sau khi mà đã có được những cái tiêu chí được trái phải rồi thì các bạn có thể tạo ra những cái dòng phân cách bằng cách là tôi tích vào đây, tôi đặt vào vị trí này là số 1 này. Tôi cũng có một cái dòng và tôi tích vào vị trí số 2, tôi có cái dòng số 2. Đó, thế là tôi đã xong được cái mặt sau của cái thiết kế của chúng ta. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào phần trong của cái phần thiết kế của chúng ta, đó là phần này. Thì đối với tôi thì tôi sẽ chọn cái phương án là tôi sẽ chọn một cái màu rất là nhẹ nhàng. Đây à. Màu này các bạn sẽ chọn này, tôi sẽ chọn một cái màu tương đồng như này. Với cái màu này tôi sẽ lấy toàn bộ tất cả những khung hình phần thiết kế cái này của tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ kéo đối tượng này sang. Đó. Thế là tôi đã có một cái khung hình. Và cái khung hình này lúc này tôi sẽ thay đổi cái thuộc tính của nó bằng cách là tôi sẽ chọn vào đây và chọn vào file, chọn vào đấy. Cái này thì các bạn sẽ kéo xuống. Ở đây thì nó có rất nhiều những hương vị cho các bạn lựa chọn, nhưng mà cũng có thể là các bạn sẽ lựa chọn những cái hình ảnh khác đi, ví dụ như này. Ok, chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl X. Sau đó tích đúp bên trong. Xóa bỏ cái này đi. Xóa bỏ cái này đi và Ctrl V. Đẩy cái hình này vào đây. Đó. Sau khi đẩy vào thì tôi tích đúp vào đây thì tôi sẽ có được cái hình logo tôi nằm ở đây. Thì lúc này tôi thay đổi quan điểm của tôi là tôi không đặt vào đây nữa mà tôi sẽ đặt logo ở phần phía dưới. Nếu nó nổi lên được thì chấp nhận, còn nếu không nổi được thì chúng ta phải tính toán lại, là bắt đầu chúng ta ngồi chúng ta tính này. Lúc này có hai phương thức. Phương thức thứ nhất là bạn sẽ phải làm sao đẩy toàn bộ cái cụm này lên trên giúp tôi nha, bằng cách như sau. Nhìn này, chúng ta sẽ quét qua toàn bộ cái này, giữ shift đẩy ra ngoài này cho tôi. Sau đó các bạn sẽ chọn logo, bạn cứ đẩy vào trong đi cho tôi.
Lúc này thực hiện một thao tác là dùng công cụ phím A, mọi người biết rồi. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí này và kéo thấp này xuống. Thì các bạn sẽ thấy là khi tôi kéo nhảy thì cái khung hình nó sẽ bé lại toàn bộ, nó chỉ kéo này thôi. Và lúc này sau khi kéo xong tôi thấy là chỗ này nó khá hợp lý rồi thì tôi bắt đầu tôi sẽ phép qua lại. Tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl G và tôi thực hiện thao tác là đẩy vào đây. Được không ạ? Lúc này cả hai cái hình này tôi sẽ phép qua cả hai để cho xuống dưới tất cả. Thì lúc này logo tôi nằm ở vị trí này. Với cái logo như này thì bạn có rất nhiều cách trang trí. Logo này đầu tiên tôi đã trang trí với hình tròn rồi thì bây giờ tôi cũng có thể chọn một cái hình tròn khác. Ví dụ đây hình tròn này, tôi sẽ copy xuống dưới. Và cái này thì tôi có thể đặt ở vị trí tâm điểm của đối tượng của chúng ta nằm ở đây và tôi thực hiện thao tác đặt ở đây. Logo tôi nằm trên này cho nên trên tất cả. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái logo của tôi. Và với cái cấp độ logo này chọn 1 chọn 2 thì chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta chọn vào hình. Đó, thế đó. Sau đó chọn 1 chọn 2 của chúng ta đã xong. Và tôi có một cái hình cái bánh. Và phần thứ hai nữa là bây giờ tôi sẽ phải bắt buộc phải cho hiển thị cái thanh lưới lên để làm gì? Tôi sẽ Alt Can 2, Alt Ctrl 3 để hiện cái lưới lên. Tôi sẽ copy cái hình lưới này xuống dưới. Với cái hình lưới này thì bạn nhớ là tôi sẽ đánh một cái biểu tượng text, tôi vẽ vào đây. Đây là một cái text về giới thiệu của một cái cửa hàng của tôi. Tôi sẽ chọn vào vị trí tôi đặt vào đây. Tôi sẽ kéo sang bên này này. Và tất nhiên tôi sẽ cầm đấy, tôi sẽ đặt như này. Và các bạn cũng phải lưu ý là không phải là lúc nào chúng ta cũng đây là chúng ta tự bịa ra một cái đoạn text thôi, chứ còn khách hàng người ta sẽ cung cấp cho mình thì dựa trên những đoạn text nội dung của chúng ta để chúng ta căn đong đo đếm, chúng ta cho ngắn dài, chứ không phải là tự nhiên là chúng ta làm lúc nào đây là tự chúng ta quyết định cái phần text đấy, nên là thường thường nó sẽ làm rất là dễ trong cái phần của các bạn được. Nên các bạn cần nên lưu ý là các bạn sẽ làm như này cho tôi. Đó, và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl số 3 tắt đi. Thì ở đây mọi người sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ có cái phần text của chúng ta dài lên như này, và chúng ta sẽ có phần text này như này. Thì ở đây chúng ta sẽ có phần là giới thiệu, mọi người sẽ tích vào cái là giới thiệu công ty hay là giới thiệu cửa hàng gì đấy tùy mọi người. Và cái tiêu chí là của chữ này thì tôi sẽ đặt vào vị trí này, tôi sẽ đặt ở đây. Được không? Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ có một cái tiêu chí này. Và cái chữ này tôi ấn vào Ctrl Shift G để nó căn đều đi, để cái text của chúng ta nó luôn luôn đẹp. Chúng ta sẽ chọn xuống dưới một tí, và cái phần text này chúng ta sẽ chọn vào đây. Và chúng ta cũng có thể chọn một cái tông màu xanh, như tôi lấy từ màu xanh của text chữ này. Ok. Khoảng cách giữa từ chữ tiêu đề xuống đây thì sẽ lớn hơn là từ từng các dòng của các bạn. Đó. Rồi cái này chúng ta sẽ tắt đi bằng công cụ, đó là cái gì? Chúng ta đã ấn vào cái biểu tượng là Ctrl 3 và Ctrl 3 chúng ta đã xong. Phần này chúng ta sẽ có một cái trang gọi là trang sản phẩm của chúng ta. Ở sản phẩm này thì chúng ta sẽ làm một cái tiêu chí này, chúng ta sẽ lại chơi trò là chúng ta copy toàn bộ tất cả thương hiệu này. Là dựng phim này chúng ta đẩy sang đây. Đây chúng ta dựng rồi. Và giữ này thì các bạn sẽ cho lên trên tất cả và dùng phím O đảo ngược lại để nó đối xứng lại, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ như này đấy. Và cái hình này thì tôi yêu cầu là tôi sẽ thay một cái hình khác. Thì để muốn thay thì tôi sẽ chọn là file, tôi lại chọn là phần plate. Tại vì cái tờ gấp nó mang hình thức là giới thiệu ngắn gọn, nên là các bạn sẽ phải chắt lọc cho tôi những hình ảnh nó tốt nhất thôi để các bạn đưa vào. Ok, chúng ta sẽ chọn đến một cái hình ở một cô gái cầm một cái cốc kem, có thể là tôi sẽ chọn cái hình này. Cho xuống dưới chúng ta sẽ ấn vào cái X, kích đúp vào đây thì chúng ta chọn cái hình này, kích đúp vào đây nữa, chọn này xóa đi. Sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Thì lúc này tôi đã có một cái hình ảnh tiếp theo của cô gái, và cô gái này thì đang ăn một cái kem. Tôi muốn là đây là cái phần trang sản phẩm. Thì cái phần này sau khi làm xong tôi sẽ chọn là y ngắn, tôi sẽ chọn tiếp vào đây. Thì cái tông màu của đối tượng này, một là bạn sẽ cho nó đậm lên nha, bạn nhìn thấy đậm lên. Hai là bạn sẽ cho hai bên này nhạt đi và bên này đậm hơn, để có thể là hoặc là bằng nhau. Và cái chữ này cũng có thể là tôi sẽ không để màu này nữa, tôi có thể để màu xám thôi. Cái này tôi cũng để màu xám thôi nha. Rồi, và cái màu này thì cũng có thể là bạn sẽ cho nó nhạt đi một độ nữa thì có được không?
Đó, thấy chưa, chúng ta sẽ có nhà đi và cái này đậm lên. Rồi sau khi làm xong thì tôi sẽ đẩy sang cái phần này là tiêu chí thứ hai của tôi. Và chắc chắn này tôi sẽ ghi là cái này là liên quan đến phần sản phẩm. Đó, các bạn có thể chọn cái tông màu trắng xem nó có nổi không. Đó nha. Rồi sau có màu trắng xong rồi thì cái biểu tượng khi mà các bạn trang trí thì có rất nhiều cách để trang trí. Có những người thì người ta sẽ dùng một cái biểu tượng, người ta vẽ vào góc như này, người ta chọn y ngắn, người ta chỉ vào đây, sau đó người ta sẽ chọn vào công cụ phím ma, người ta tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm để tôi có góc này này. Với cái hình này thì tôi sẽ bỏ cái phần viền đi. Với cái này thì tôi sẽ làm sao tôi cho xuống dưới. Thì cái chữ giới thiệu công ty này tôi sẽ đẩy lui vào trong và tôi đặt một cái tông màu, đó là có thể là bắt đầu là tôi dùng màu trắng được rồi. X. Đó, các bạn nha, tùy theo cái cách thức mà chúng ta trang trí để làm sao để cho nó phù hợp. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ lại cầm đối tượng này, tôi sẽ đẩy sang tiếp theo một phần nữa này, đây là phần sản phẩm, tôi cho lên trên tất cả. Màu này tôi sẽ để nó đậm hơn, có thể để tông nhài, tôi cho xuống dưới. Và cái phần sản phẩm này thì tôi sẽ đẩy lui vào trong một tí nữa, đúng không? Và lúc này tôi sẽ đưa ra một vài cái sản phẩm tiêu biểu bằng cách là tôi sẽ sử dụng những cái hình tròn. Các bạn sẽ ấn vào Ctrl 3, Ctrl Alt 3 để hiện biểu tượng lên. Đây, Ctrl Alt 3 là hiện lên. Chọn vào phần Object và chọn vào Ctrl 3. Với cái Ctrl Alt 3 như này xong rồi tôi lại đẩy cái này sang bên này nữa một lần nữa tiếp theo. Và lúc này thì câu chuyện của chúng ta sẽ là phải là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái sản phẩm như này. Bạn có thể chọn hình vuông, bạn có thể chọn hình tròn tùy theo cái cách thức của bạn. Nên tôi sẽ để hai cái sản phẩm tiêu biểu ở đây. Tôi sẽ chọn một cái màu trắng, sau đó thì tôi sẽ cầm một cái copy xuống này, tôi có được hình tiêu chí thứ hai. Và cái sản phẩm của tôi thì tôi sẽ lấy cái text của nó sẽ tiêu chí như này. Text của chúng ta nó sẽ là tiêu chí của một cái cung cấp. Tôi sẽ đặt vào đây cho bạn. Và cái này thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ chọn màu ghi xám, và lúc này tôi ấn vào Ctrl Shift N là căn sang trái, và bắt đầu là tôi sẽ có một cái text như này. Đây là cái ghi diện tích của tôi, và tôi sẽ xuống dòng tầm này nha. Ở đây thì tôi sẽ có một cái biểu tượng là cái tiêu đề của tôi sẽ có là tiếp theo là tôi chọn cái này. Đây là tôi sẽ chọn một cái sáng tiếp theo, tôi có sản phẩm số 1, ví dụ như thế. Và cái này thì tôi sẽ phải nhỏ cấp hơn, ví dụ tôi sẽ chọn vào đây số khoảng 12. Và cái này là mô tả của thiết kế, mô tả của cái kem đó, và giá tiền bao nhiêu, ví dụ như là đây tôi sẽ ghi là giá. Hai chấm, chúng ta ghi là 87k. Tôi xuống dòng. Đây là một vài dòng mô tả, một thông tin của mọi người. Đó, rồi ok, tích vào đây chúng ta sẽ có một vài dòng thông tin. Sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có một cái text của một cái giá như này. Ctrl này chúng ta có thể chọn lại text, chúng ta sẽ drag vào một cái vùng từ bên này sang bên này, chuẩn. Cái này y ngắn tôi sẽ chỉ thẳng sang đây để tôi lấy text tiêu chí. Các bạn sẽ cần xuống dòng cho tôi một cái là chúng ta sẽ ghi là tên sản phẩm, trên này là giá 2.78k. Tôi có được cái tiêu chí của sản phẩm số 1. Sau đó thì tôi sẽ copy cái sản phẩm này một tí, chọn 1, chọn 2, tôi sẽ copy xuống đây, chúng ta sẽ có sản phẩm số 2. Sau khi làm xong thì cái này tôi sẽ để là một cái, tôi sẽ chọn ở đây là Ctrl 3, Ctrl 3 là đi. Ctrl số 3. Rồi bây giờ thì cái text của các bạn sẽ thấy rằng là ở đây nó gặp một trường hợp là đặt như này, nó sẽ không nổi, nên tôi sẽ đặt màu trắng.
nổi hơn. Và sau đó thì cái này các bạn sẽ ấn vào Ctrl số 3 tiếp lần nữa này. Tất cả biểu tượng nét đứt này tôi sẽ kéo xuống đây một chút xíu để ngăn cách giữa các vị trí, giữa các sản phẩm của tôi. Tôi có sản phẩm 1, sản phẩm 2, sản phẩm 3 nha. Cái này các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl F để chúng ta thu nhỏ lại ở trong một chút xíu. Và cái này tôi để một cái màu khác. Tiếp theo copy xuống đây. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta lại chọn vào biểu tượng này cho ngay xuống dưới. Đó, thế được rồi. Bây giờ chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào plate tiếp theo. Thì cái ảnh số 1 của tôi này tôi sẽ đặt một cái bánh, một cái bánh như này. Ok, tôi có một cái bánh đầu tiên. Cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 của chúng ta. Giúp vào đây và chúng ta sẽ đẩy sang bên tay trái. Rồi, tiếp theo tôi sẽ chọn vào file, tôi sẽ chọn vào paste tiếp theo một lần nữa thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ kéo xuống đây. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái bánh thứ hai là bánh như này. Tôi xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Để tích đúp vào đây chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ đẩy sang bên này. Đó. Đấy nha. Đó, sau khi mà đã xong rồi cái biểu tượng này thì mình thử một vài trường hợp là xem là nếu cái này overlay thì màu có đẹp hơn không. Tôi nghĩ rằng overlay có lẽ màu cũng ổn hơn. Và lúc này tôi sẽ hạ thấp trọng tâm này xuống từ tầm khoảng 50 có được không? Cái 50 cho có hiển hòa hơn, cái này 50. Cái này cũng là 50. Đó. Sau khi đã có cái cụm số 1 và cụm số 2 rồi, chúng ta có thể được quyền là chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta y ngắn, chúng ta chỉ vào đây. Chúng ta sẽ có một cái dạng là sản phẩm, đây là kem, sản phẩm về tôi sẽ có một sản phẩm kem, đây sản phẩm bánh. Thì là tiêu mục của cái phần chủ lực của tôi là bánh, ví dụ bánh này. Sau đó tôi sẽ copy cái tiếp theo một cái nữa sang bên này. Ở đây chúng ta sẽ căn sang trái. Với cái này thì các bạn sẽ dùng công cụ phím mo, bạn đặt đối xứng lại giúp tôi. Và cái hình này thì các bạn sẽ lại thay cho tôi bằng cách là chọn file, chúng ta chọn vào paste. Và lúc này thì chúng ta sẽ kéo xuống. Chúng ta chọn một cái khẩu vị của một cái hình ảnh khác, ví dụ như bánh sinh nhật hay là bánh gì đấy. Ok, tôi sẽ chọn một cái bánh như thế này. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ kéo sang cái này một tí và bắt đầu tôi lại thực hiện thao tác như sau. Hình này của tôi, màu này thì tôi dùng y ngắn chỉ vào đây để lấy màu hai bên màu nó khác biệt. Nào, tích đúp vào đây. Chúng ta tích đúp vào đây lần nữa thì cái hình này của chúng ta sẽ quên mất chưa copy cái này, Ctrl X. Tích đúp vào đây. Sau khi làm xong tôi xóa cái hình này đi và tôi ấn vào Ctrl V thì hình này tôi đã có rồi. Lúc này tôi đã đặt vào đây rồi. Là xong. Lúc này chúng ta sẽ có một cái sản phẩm kem rồi thì ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ copy cái tiêu đề này sang đây, bởi vì mỗi bên tôi sẽ để được 4 cái ảnh. Tôi có những cái sản phẩm về chủ lực của tôi là những cái này. Ok, chúng ta sẽ khoảng cách tương đối giống nhau và cái này là sản phẩm về sản phẩm bánh kem, ví dụ thế. Sau đó thì các bạn sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng này, giữ shift loại trừ cái này đi và giữ phím Alt copy sang đây. Tiêu chí số 2 của tôi đã có được cái này. Cái này thì tôi sẽ phải thay màu để cho các bạn biết là đây là cái trang mà tôi sẽ làm màu khác. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tiếp theo X. Và tiếp theo nữa là cái này thì các bạn sẽ thay đổi lại, tôi phải chọn gọi, tôi chọn multi. Cái màu này thì tôi không để màu trắng nữa mà các bạn sẽ thấy rằng tôi sẽ chọn một cái tông màu nó nhẹ nhàng hơn. Cái này thì tôi sẽ chọn y ngắn, tôi chỉ thẳng vào đây để tôi lấy màu luôn. Đó, rồi.
Và sau khi bạn đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả những cái phần sản phẩm 1, sản phẩm 2 và chúng ta thay đổi rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái nữa. Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl số 3 và cái này Ctrl số 3. Và cái mặt này tôi cũng chọn về ý ngắn là chỉ vào đây. Lúc này tôi sẽ có một cái biểu tượng khung hình từ bên này sang bên này. Sẽ copy sang bên này. Và chúng ta dùng công cụ phím Mo, chúng ta tập đối xứng lại. Và sau khi đã có đối xứng xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái ảnh của hai người bắt tay nhau, ví dụ dịch vụ có thể là đang giao hàng hay cái gì đấy, hay là đang ship hàng, thì mọi người cứ tìm cho tôi một cái hình ảnh làm sao cho nó phù hợp với cái thiết kế của chúng ta đang làm thôi. Ok, chúng ta sẽ chọn tạm thời một cái hình ảnh như này. Chúng ta vẽ ra cái biểu tượng này xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta ấn vào Ctrl X, sau đó thì tích đúp vào cái công cụ của chúng ta thôi, tích đúp vào đây. Chúng ta sẽ bắt trường này đi, dừng về vào đây, tích đúp vào màn hình, tích đúp vào này xuống dưới một tí nữa cho nó đẹp hơn. Đó. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có dịch vụ 1, dịch vụ 2 thì chúng ta có thể được quyền lợi dụng toàn bộ tất cả những phần tích như này này. Nó cung cấp mà. Giữ phím man chúng ta đẩy lên đây. Và nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ có hai dịch vụ là đại lý và dịch vụ thứ hai là cửa hàng, ví dụ như thế. Ở cái này thì thực ra là tôi sẽ không để cái text này nữa mà tôi sẽ để một cái text, chúng ta sẽ có một cái phần là dịch vụ. Ok, chúng ta sẽ chọn text vào đây và chúng ta rát làm cái vùng nó tầm như này để mọi người sẽ thấy là text nó nhiều hơn. Thì chúng ta sẽ xóa cái này đi và chúng ta copy thẳng trực tiếp từ cái này xuống cái này thôi. Sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ có một cái dòng phân cách đặt vào đây. Chúng ta có thể là có nhiều dịch vụ hơn. Và chúng ta sẽ có dịch vụ số 1, dịch vụ số 2, chúng ta sẽ chọn cái màu đậm hơn đấy đi. Và chúng ta sẽ có cái text này và chúng ta có thể chọn chữ trắng được không? Cái này chọn chữ trắng được không? Chọn chữ trắng thì nó nổi hơn. Ok. Và nếu cần thiết nữa thì cái hình này mà không có thì bạn có thể là cho tôi một cái mảng dịch vụ đây được. Đó thì các bạn nhìn này. Alo. Ra thì đây là một trong những cái cách rất là cơ bản nên một cái phương án, đó là một cái tờ gấp. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái mặt bìa của chúng ta luôn luôn có tiêu chí là logo, hình ảnh, bố cục và tên. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Mặt sau của cái tờ gấp của chúng ta thường thường nó có logo và các bản đồ để người ta có thể chỉ đường. Và đây nó sẽ có cửa hàng 1, cửa hàng 2 và cửa hàng 3. Tiếp theo cái trang của nó thì người ta sẽ để dịch vụ đây, dịch vụ có thể là dịch vụ số 1 là ship hàng, dịch vụ thứ hai là dịch vụ cái gì đấy, các bạn sẽ phải tự nghĩ ra để cái việc này, bởi vì chúng ta phải chuẩn bị thương hiệu. Tiếp theo sau cái trang bìa này thì người ta sẽ đến một trang gọi là trang giới thiệu. Thì trang giới thiệu người ta sẽ giới thiệu về công ty, nó sẽ một bài viết về công ty. Tiếp theo trang sản phẩm của chúng ta chính là trang gì ạ? Về sản phẩm, nó có sản phẩm 1, tên, giá bao nhiêu, đây là sản phẩm chủ lực thôi. Còn tất nhiên là khi mà vào trong cái cửa hàng của chúng ta thì nó sẽ có những cái nó hấp dẫn hơn và nó sẽ có cả quyển để chúng ta lựa chọn, nó nhiều món lắm mà chúng ta không thể. Đây là những cái tờ gấp để chúng ta có thể là đưa đến một số các vị trí như khách sạn, nhà hàng hay cái gì đó, người ta có thể chọn lựa nhá. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Alo. Rồi bây giờ thì mọi người sẽ dựa trên nền tảng này để chúng ta ngồi làm ra một cái phiên bản tờ gấp. Ở đây thì nó chỉ có mấy cái tiêu chí là từ bài chữ hôm trước thôi. Chúng ta sẽ thiết kế bộ bố cục xong đặt chữ này nha. Chưa hiểu được cái hiệu ứng này thì chúng ta sẽ tác lại cái hiệu ứng này ở đây, bởi vì là hiệu ứng thì chúng ta đã được học rồi nhưng mà cũng có thể chưa nhớ. Ok, đánh một chữ menu thôi, sau đánh tên công ty đây. Tiếp theo chúng ta sẽ có cửa hàng mặt sau. Tiếp theo chúng ta sẽ có ảnh, text tiêu đề, text mô tả. Tiếp theo sẽ có bài viết giới thiệu, sẽ có tiêu đề, tất cả những này cung cấp với nhau. Sau đó này sẽ có một bài viết, sau đó này sẽ đến đây, sau đó đến đây. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Những cái phần nào hiệu ứng bằng hàng nhai chưa hiểu được, chưa nhớ được, để yên đấy. Chúng ta vẽ bố cục để chúng ta hiểu về bản chất để chúng ta làm được đã nhá. Ok, bây giờ thì mọi người sẽ thực hành giúp mình
nhá. Bây giờ thì mình sẽ chụp cái màn hình này để cho mọi người cho nó dễ nhìn. Đây là mặt trước của chúng ta là như thế này. Ok, chúng ta sẽ chụp màn hình, sau đó thì mình sẽ gửi lên trên nhóm cho mọi người luôn. Ok, mọi người nhìn thấy chưa nhỉ? Rồi tiếp theo thì mình sẽ kéo cái này xuống dưới, rồi mình sẽ chụp thêm một cái màn hình nữa cho các bạn, được không ạ? Đây ạ, chụp màn hình. Sau đó thì mọi người mình sẽ paste mọi cái màn hình này sang cho mọi người để mọi người có thể nhìn được. Ok. Bây giờ mọi người dựa trên tiêu chí này, mọi người sẽ thiết kế cho mình một cái tờ gấp nha, với nội dung thông tin mọi người tự nghĩ ra, chứ còn sau này thì khách hàng người ta sẽ cung cấp cho mình, sau đó mình mới bài trí việc là đặt trước đặt sau, đặt cái gì nó sẽ hợp lý hơn. Đây chỉ là ví dụ thôi